nay con chúc các cô khỏe mạnh, duyên dáng, xinh đẹp hơn và có nhiều học viên mới, giúp câu lạc bộ bơi được nhiều người biết và tham gia. Nhân ngày 20 tháng 10, con xin chúc mẹ của con xinh đẹp, sống lâu, khỏe mạnh. Nhân ngày 20 tháng 10, con chúc mẹ ngày càng xinh đẹp và trẻ trung. Con chúc các cô trong câu lạc bộ ngày 20 tháng 10 thật vui vẻ và hạnh phúc.